Em gọi bạn nào vào cắt cho chị đi. Chị không thích thợ cắt linh tinh như thế đâu, hỏng hết tóc của chị. Thợ vào đây đều được anh Tâm đào tạo kỹ hết rồi, chỉ có giám sát viên được cắt. Em là quản lý ở đây, em sẽ được cắt cho chị nhá. Nhưng mà em sinh năm bao nhiêu đấy? Em sinh năm 99 ạ. Vậy em hơn chị có 4 tuổi thôi, chị 2003. Nhưng mà bây giờ quan trọng thì tuổi tác đâu, quan trọng là mình làm nào để cho trẻ ra là được. Em muốn cắt cho chị kiểu gì cũng được, miễn là cá tính, phải chất, phải trẻ trung nữa. Chị có thể cắt cái form bulky layer của nhà em. Làm kiểu đấy xong thì mình sẽ uốn phồng chân, uốn cụp một chút đuôi vào. Ở nhà chị sấy khô là nó vào form. Cái uốn bên em là bao nhiêu? Uốn cụp nhà em sẽ là 600k. Em đang có chương trình mùng 8 tháng 3. Chị check in là được giảm 20%, 600 giảm 20% có. Thôi, em không phải quảng cáo ở đâu. Nhìn chị như này mà em cứ làm cho chị đi. Tí check in giảm 20% cho chị là được. Thế thì em làm luôn đi nhá. Làm luôn cho chị. Mà để kết cái na sẽ để lên